Bếp từ mà đầy đủ cả lò nướng lắp âm bàn thì đúng là cực kỳ tiện lợi luôn các bạn ạ. Không gian bếp trở nên gọn gàng, sang trọng mà nấu nướng cũng thoải mái hơn hẳn. Chỉ cần vài thao tác chạm nhẹ, bếp đã hoạt động mượt mà. Kết hợp lò nướng ngay bên dưới giúp chị em thoải mái thử nhiều công thức món Âu món Á mà không cần sắm thêm thiết bị cồng kềnh. Đúng chất công nghệ Nhật Bản là ở chỗ mọi thứ được tính toán tỉ mỉ để vừa đẹp mắt vừa tiện nghi. Với combo bếp từ và lò nướng âm bàn như thế này, căn bếp chẳng khác gì một gian bếp nhà hàng mini ngay tại nhà, giúp gia chủ vừa nấu ăn vừa tận hưởng không gian hiện đại, đẳng cấp. Cảm ơn gia chủ đã tin tưởng lựa chọn để mang sản phẩm chuẩn chất Nhật Bản về căn bếp của mình. Shop sẽ tiếp tục cố gắng mang đến nhiều giải pháp nhà bếp thông minh, sang trọng và tiện nghi cho các gia đình Việt.